Một căn nhà sổ hồng riêng, diện tích là ngang 4m5, dài 12m, một trệt, một lầu, có 2 phòng ngủ và 2 nhà vệ sinh, hỗ trợ vay ngân hàng thoải mái luôn. Căn nhà hướng đông, nằm ngay vị trí ngã tư Gia Bảo, đường quốc lộ 50, ngay gần siêu thị Coopmart Cần Duộc nha anh chị. Bán kính 500m xung quanh là trường chợ siêu thị đầy đủ luôn. Rồi bây giờ em sẽ quay chi tiết căn nhà này cho anh chị mình cùng tham quan nhé.